Xin chào tất cả các bạn nha. Trong clip ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một cái trang web để các bạn cài được Airsign, Scarlett hoặc là Kasight ha. Những cái hướng dẫn này mình đã hướng dẫn rất là nhiều, thì hôm nay mình chia sẻ thêm một cái trang web khác ha. Mời các bạn theo dõi clip ngày hôm nay. Nói chung thì nó cũng khá là dễ, quan trọng là các bạn có chứng chỉ là sẽ ok hết các bạn. Rồi chúng ta cùng bắt đầu nha. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu. Đầu tiên thì các bạn sẽ vào cho mình trình duyệt web, và các bạn vào cho mình cái địa chỉ web applegr.net. Thì đây mình chia sẻ lại chứ nó không phải là của mình nha các bạn. Đó. Rồi thì nếu mà các bạn thấy nó quảng cáo thì các bạn cứ đóng quảng cáo hoặc là đóng web, các bạn mở lại vài lần là sẽ được ha. Rồi, nó quảng cáo rất là nhiều á. Rồi ở đây thì các bạn thấy nó có Airsign, Scarlett và Kasight nè. Thì muốn cài cái nào các bạn vào cái tab đó thôi ha. Rồi bây giờ Airsign thì ở cái tab đầu tiên các bạn cứ cài từ trên xuống dưới cho mình. Đó, bấm Install. Rồi cái này là nó quảng cáo, các bạn đóng lại rồi bấm Install lại. Rồi cài đặt. Rồi các bạn cứ làm từ trên xuống dưới nha. Cái đầu không được thì làm cái thứ hai, cái thứ ba vân vân ha. Như cái của mình thì cái đầu tiên là đã được luôn. Đây, nhà phát triển doanh nghiệp không được tin cậy. Rồi thì các bạn phải vào cài đặt chung, quản lý VPN và thiết bị nè. Rồi các bạn tin cậy đây cái chứng chỉ này ha. Có bạn được cái chứng chỉ nào thì mình tin cậy cái chứng chỉ đó nha các bạn. Rồi xong bây giờ các bạn Airsign các bạn mở lên. Rồi đầu tiên thì mình sẽ đồng ý cái điều khoản ha. Rồi các bạn vào tab cài đặt nè. Rồi nhận thiết bị UDID, cái dòng đầu tiên các bạn bấm vào đây. Rồi các bạn chọn cho phép. Rồi đóng, các bạn bấm xong. Rồi các bạn trở lại cái chỗ là quản lý VN và thiết bị đây ha. Rồi các bạn cài cho mình cái cấu hình Very Device UDID nè. Rồi cài đặt. Rồi bấm cài đặt. Nếu yêu cầu mật khẩu của máy thì các bạn cứ nhập vào ha. Rồi các bạn thoát ra. Rồi các bạn mở lại Airsign nè. Đó. Thì cái chỗ quản lý chứng chỉ các bạn thấy là nó đã tự động nó nhập cái chứng chỉ cho mình. Tuy nhiên nó hiện thu hồi á. Thì cái app này nó cái báo thu hồi hay không thu hồi thì nó không có được chính xác ha. Như ở đây nè, mình thử cài một cái file IPA thì mình thấy nó ok hết các bạn. Ví dụ mình cài cái thằng Autolicker. Thì cách cài qua Airsign thì chúng ta đã biết rồi ha. Mình đã hướng dẫn rất là nhiều lần rồi ha. Rồi bây giờ mình ký nè. Rồi chọn chữ ký. Thì đối với mà các bạn muốn dùng thằng Scarlett hoặc là Kasight thì các bạn cũng tương tự như vậy ha. Chúng ta cứ vào cái Scarlett hoặc là Kasight thì cái nào cũng được thôi ha. Một thằng là được rồi ha. Quan trọng là máy chúng ta có chứng chỉ hay không ha. Rồi nếu mà chúng ta làm hết mà không được thì chúng ta phải sử dụng cái máy tính, hoặc là mình chờ có cái chứng chỉ mới rồi mình cài thì sẽ thành công ha các bạn. Đó, ví dụ Scarlett thì mình bên đây ha. Rồi thì cứ như vậy thì mình cứ cài tới thôi ha. Rồi nói chung là nếu mà cài được Trontor thì chúng ta nên cài Trontor ha. Rồi clip mình hôm nay đến đây là hết ha. Hẹn gặp lại các bạn.